Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam vừa có lưu ý đặc biệt với tài xế trong quá trình sửa chữa các điểm hư hỏng trên tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, cụ thể như sau. Có 9 điểm sẽ tiến hành sửa chữa mặt đường, thời điểm thi công sửa chữa vào cuối tháng này. Trong quá trình thi công, các đơn vị sẽ tổ chức lại giao thông, đồng thời phân làn, phân luồng tại một số khu vực. Để giảm thiểu các nguy cơ tai nạn, ùn tắc giao thông, Tổng công ty Phát triển Đường cao tốc khuyến cáo các chủ phương tiện tham gia lưu thông trên tuyến tuân thủ hệ thống báo hiệu đường bộ, hướng dẫn của đơn vị thi công, đơn vị vận hành khai thác và lực lượng chức năng, đồng thời điều chỉnh giảm dần tốc độ khi đi qua khu vực thi công.